Tôi và bạn đời chưa cưới của mình cùng bị dính thuốc mê, nhưng anh ta bỏ tôi để cứu người trong mộng của mình. Tôi cuộn tròn trên đất, mắt đỏ hoe năn nỉ cô ta đừng đi. Anh ta đá tôi sang một bên và mắng, đừng diễn nữa, Tử Hàng mới là người cần cứu. Sau đêm đó, tôi quyết định chia tay. Cô ta tưởng tôi đang đùa, cho đến khi tôi nghiêm túc nói thật đó, cô ta mới đỏ mắt. Khi thuốc phát tác, tôi phải cắn sofa để không lột đồ mình ra. Tôi bị hạ thuốc, nóng nực vô cùng. Anh Ninh cứu tôi, mắt đỏ hoe, tay nắm chặt, đau đớn vì lực quá mạnh. Giang Ninh chạy đến bên người trong mộng của mình. Hỏ một han, khi tôi xin cô ta cứu mình, anh ta lại mắng, đừng diễn nữa, Tử Hàng thực sự gặp nguy hiểm, rồi bỏ tôi lại, chạy qua phòng khác. Sự nóng nực trong người càng lúc càng dữ dội, như muốn nổ tung. Mở mắt, tôi thấy trần nhà lạnh lẽo, mùi thuốc sát trùng khắp nơi. Bên tai là tiếng bác sĩ nói với cha mẹ tôi, cậu ta đã qua nguy hiểm rồi, nếu muộn chút nữa thì không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Bác sĩ nói tình hình xấu nhất cũng chỉ là tạm thời, nhưng nếu muộn hơn thì hậu quả khó lường. Tôi mở mắt, thấy cha mẹ đứng đó. Mờ tờ mày lo lắng, mẹ tôi gọi điện cho Giang Ninh, hỏi sao anh ta không đến thăm tôi. Anh ta trả lời, cô ấy khỏe mạnh thế, vào viện làm gì? Tôi phải chăm sóc Tử Hàng, không có thời gian đóng kịch với các người. Rồi cúp máy. Mẹ tôi giận dữ, cha tôi cũng không vui. Giang Ninh mất mặt, bị cha mẹ trách mắng. Đây không phải lần đầu anh ta làm vậy. Ngày đính hôn, anh ta bỏ tôi vì Tử Hàng bảo nhà mình cháy. Tôi nắm tay anh ta, mắt đỏ hoe. Lính cứu hỏa đã đến rồi, chúng ta phải về thôi. ANH ta nói Tử Hàng rất nhạy cảm, không muốn tôi lo lắng nên mới bảo thế. Rồi anh ta bỏ đi, tất cả bạn bè, người thân đều nhìn tôi lạ lẫm. Nhà Tử Hàng chỉ bị nổ một cái bật lửa thôi mà. Sau đó, vì cha mẹ, anh ta đến xin lỗi, hứa tổ chức lại lễ đính hôn. Tôi mềm lòng nhìn anh ta khóc vì bị cha mẹ mắng, nhưng sự nhượng bộ của tôi chỉ đổi lại việc anh ta càng ngày càng quá đáng. Tôi nhìn qua cửa sổ, thấy Giang Ninh đi đi lại, giận dữ cãi nhau qua điện thoại. Tôi hỏi mẹ, ai đưa tôi vào viện? Mẹ nói là Tiểu Thanh. Tôi cười khổ, lại nợ cô ấy một ân huệ. Lần về thăm ông ngoại, vì Tử Hàng đau bụng, Giang Ninh bỏ tôi ở đường làng giữa đêm khuya, bảo tôi tự đi taxi về. Nhưng làm gì có taxi vào lúc 2 giờ sáng chứ? Khoảng cách đến nhà còn 20 km, không có làng mạc, cửa hàng nào gần đó, điện thoại tôi sắp hết pin. Cuối cùng, tôi đành đi bộ về, nhưng anh ta lại nói, Tử Hàng sợ tôi không nên đến gần anh ta nữa, rồi lái xe bỏ đi. Khi điện thoại sắp tắt, tôi gọi cho Tiểu Thanh và được cô ấy đón về. Mẹ tôi giận, nói nếu Giang Ninh không muốn đến thì thôi. Nhưng đây là lần thứ 3 anh ta bỏ rơi tôi vì Tử Hàng rồi. Mẹ tôi bảo, nếu trái tim anh ta đã dành cho người khác, thì hôn nhân này cũng sẽ tan vỡ thôi. Tôi thường đứng về phía Giang Ninh. Nhưng lần này tôi đồng ý với mẹ. Tôi nói, chúng ta chia tay đi. Tôi và Giang Ninh lớn lên cùng nhau, hai gia đình quen biết, chúng tôi rất hòa hợp. Nhưng khi tôi chuẩn bị tỏ tình, Tử Hàng xuất hiện, mối quan hệ của họ không chỉ là bạn bè nữa. Họ bắt đầu hẹn hò, sau đó Tử Hàng biến mất. Nhưng theo tôi biết, anh ta có bạn gái, người từng bị Giang Ninh xúc phạm. Những ngày khó khăn, tôi ở bên Giang Ninh, rồi chúng tôi bắt đầu hẹn hò, cho đến khi Tử Hàng trở lại, mọi thứ dường như thay đổi. Giang Ninh nhắn tin, em lớn rồi, sao còn mách cha mẹ anh? Em bệnh giả vờ để lấy lòng thương hả? Anh ta nói nhiều, nhưng chủ yếu là nói tôi giả bệnh. Nếu là trước đây, tôi sẽ chứng minh mình không nói dối. Nhưng sau khi trải qua cảm giác cận tử, tôi nhìn nhận mọi thứ khác. Tôi chỉ nhắn lại, chúng ta chia tay đi, rồi đi kiểm tra sức khỏe. Khi trở về, tôi thấy Giang Ninh gọi nhiều cuộc, tôi không gọi lại. Đến ngày xuất viện, anh ta không đến, nhưng gửi một bó hoa. Tôi nhớ lúc mới hẹn hò, anh ta cũng tặng hoa, tôi vui lắm. Tôi trân trọng bó hoa đó, nhưng dù chăm sóc thế nào, nó vẫn héo. Tôi nhìn bó hoa và thùng rác, rồi quyết định. Tiểu Thanh nhắn tin, tớ nghe nói cậu xuất viện rồi, bó hoa đó hy vọng cậu thích. Hóa ra hoa do Tiểu Thanh gửi. Về nhà, tôi gom đồ của Giang Ninh vào thùng, mang đi vứt. Khi gặp anh ta và Tử Hàng, họ đang uống chung một ly trà sữa, ăn chung một cái bánh. Họ giống như một cặp đôi, đâm vào mắt tôi. Tôi và Giang Ninh bên nhau 5 năm, anh ta nói có bệnh sạch sẽ. KHNG cho tôi dùng chung, nhưng hóa ra chẳng phải, chỉ là không muốn chung đồ với tôi. Tôi định rời đi thì Giang Ninh gọi lại, nhìn thùng đồ, mắt đầy ác ý, cô chẳng có chuyện gì cả. Tôi biết cô giả bệnh, tôi nắm chặt tay, anh nghĩ tôi giả vờ, còn Tử Hàng thì thật à? Giang Ninh mắng, cô đừng kéo Tử Hàng vào. Anh ta đến thăm cô vì lo lắng, nếu Tử Hàng có chuyện gì, hôn nhân này coi như chấm dứt. Tử Hàng giả vờ ngất, Giang Ninh lo lắng chạy đến,
Anh ta không sao, chỉ cần anh khỏe là tốt rồi. Đừng trách anh ấy. Giang Ninh cau mày, cô ấy mà tốt như anh thì đã không như chó điên cắn người. Mỗi lần Tử Hàng đều diễn như vậy. Anh ta giả vờ ngã trước mặt Giang Ninh, rồi nói không liên quan đến tôi. Nhưng Giang Ninh lại trách tôi, nói tôi gây chuyện. Nhỏ nhen. Lúc đó, cha mẹ Giang Ninh gọi điện cho anh ta bực bội. Tôi biết rồi, tôi đã đến thăm anh ta. Các người muốn gì nữa? Cậu ta vào viện đâu phải lỗi của tôi. Nghe anh ta nói, tôi cảm thấy lòng mình lạnh dần. Tôi uống rượu anh ta đưa, mới bị hạ thuốc, cơ thể nóng bức, khó chịu. Anh ta lại bỏ tôi để cứu Tử Hàng. Họ ở phòng bên cạnh, vui vẻ đến mức không có thời gian gọi xe cứu thương cho tôi. Giang Ninh cúp máy, giận dữ mắng tôi đã đến thăm, đừng gây chuyện nữa. Anh ta nói tôi chỉ gây phiền phức. Khi tôi định giải thích, Tử Hàng giả vờ ngất. Giang Ninh lo lắng kêu tên anh ta, tôi im lặng nhìn anh ta diễn. Giang Ninh mắng, nếu Tử Hàng có chuyện, hôn nhân này coi như xong. Ninh Ninh, đừng trách anh ấy, tôi không sao. Giang Ninh cau mày, đừng bênh vực cô ấy nữa. Tôi quay người rời đi, mặc cho Giang Ninh mắng sau lưng. Ra khỏi nhà, tôi thấy mình như được giải thoát. Đột nhiên tôi nhớ ra mình chưa xin lỗi Phương Cầm, thế là tôi nhắn tin mời anh ấy ăn cơm, tưởng anh ấy bận lắm. Ai dè hồi âm ngay tức thì, đồng ý luôn. Tôi lắc đầu ngán ngẩm, mỗi lần phát tín hiệu sơ thì anh ấy đáp ngay, còn Giang Ninh thì nửa tháng chẳng thấy hồi âm, đúng là khác nhau một trời một vực. Trong lúc rảnh rỗi, tôi lướt lướt mạng xã hội, vô tình thấy Giang Ninh đăng bài, hóa ra dạo này anh ấy ở trong căn hộ thuê cho Lục Tử Hàng, ngày nào cũng nấu ăn, dọn dẹp, làm việc không ngừng nghỉ, vui như Tết. Một tiểu thư nhà giàu lại tình nguyện làm bảo mẫu cho anh chàng nghèo, còn chồng sắp cưới của mình thì mặc kệ. Đúng là tôi chỉ biết tự cười mình. Mấy ngày nay Giang Ninh không liên lạc với tôi tưởng anh ấy đồng ý chia tay rồi. Cho đến khi anh ấy gọi điện chất vấn, tại sao không giúp anh ấy nói đỡ trước mặt bố mẹ. Qua điện thoại, tôi trả lời rằng, chúng ta đã chia tay rồi. Anh ấy im lặng một lúc, rồi nói, em đừng có mà ghen tuông vớ vẩn. Tôi đã nói bao nhiêu lần rồi, bây giờ anh và Tử Hàng chỉ là bạn bình thường, em còn làm loạn gì nữa. Thì, vì bạn bình thường đó mà anh bỏ em giữa đồng hoang, vì bạn bình thường đó mà anh bỏ em ngay tại lễ đính hôn, vì bạn bình thường đó mà anh không thèm gọi cứu thương cho em khi em nguy hiểm nhất. Người bạn bình thường đó của anh thật là đặc biệt quá. Anh để tâm đến lễ đính hôn, em đã đồng ý không tổ chức lại rồi. Anh còn muốn gì nữa? Lần trước, Tử Hàng thực sự bị hạ thuốc, cần người giải cứu, mà chúng ta đâu có làm gì quá đáng. Tôi cắt ngang, Giang Ninh, em không muốn nhớ lại ngày đó. Chúng ta không còn quay lại được nữa đâu. Phương Diễn, em có cần phải như thế không? Dù hôm đó em cũng bị hạ thuốc, nhưng bây giờ em vẫn ổn mà. Còn Tử Hàng thì sao? Tôi cúp máy, chặn luôn số anh ấy. Chiều đi làm, tôi gặp Giang Ninh và Lục Tử Hàng. Anh ấy vừa buộc dây giày cho Tử Hàng xong còn hôn nhẹ lên cằm anh ấy nữa. Tôi cười mỉa mai, đây mà là bạn bình thường hả? Rồi tôi quay đi, nhưng Giang Ninh túm lấy tay tôi. Tôi nhìn xuống tay anh ấy. Tờ honor vết thương đỏ tấy. Đột nhiên nhớ ra dạo này, ngày nào anh ấy cũng đăng ảnh nấu ăn, không phải cho tôi, mà là cho Lục Tử Hàng. Ngày trước anh ấy chỉ có việc đẹp thôi, còn nấu ăn là việc của tôi. Giang Ninh nhận ra ánh mắt của tôi, vội rụt tay lại, rồi hỏi giọng tự cao. Sao em chặn số anh? Chặn một người không liên quan, thì cần gì lý do? Tôi liếc qua Lục Tử Hàng, anh ta gầy như cành cây, lúc nào cũng cúi đầu tỏ vẻ yếu đuối. Giờ tôi đã rút lui rồi. Anh ta không cần phải diễn nữa. Giang Ninh lớn tiếng, Phương Diễn, tôi đã giải thích rồi, tiểu thư Giang đây. Tôi nói chia tay là thật, không phải đùa. Anh ấy nghe xong, nhìn chằm chằm vào tôi, như muốn tìm dấu hiệu nói dối trên mặt tôi, nhưng chẳng có gì. Mắt anh ấy đỏ lên, cảm xúc phức tạp. Tôi nói chia tay là nghiêm túc đấy, không đùa đâu. Nghe xong, anh ta nhìn chằm chằm vào tôi, cứ như đang cố tìm dấu hiệu nói dối trên mặt tôi. Trước đây tôi yêu anh ta nhất mà, nhưng không phải bây giờ. Mắt anh ta trở nên phức tạp, thậm chí còn đỏ lên nữa. Nhưng không biết anh ta nghĩ gì, đột nhiên anh ta cười nhếch mép kiểu, như kế hoạch trong tay, chia thì chia. Lúc đó đừng có mà khóc lóc đòi quay lại nhé.